lại. Đúng là mình bay lâu năm có khả năng nè, chứ mà có mấy cái có mấy thứ xử lý không kịp á. Bình tĩnh, quan trọng là bình tĩnh. Mấy cuốn sáng động hay mình chơi giống như muối nó vậy mắc cười. Quá over thì đậu. Cái bình xăng nữa, gắn làm bình xăng nữa thôi. Đẹp quá. Gió vậy. Ha, gió đó. Đi lùi đẹp quá. Bán theo đường phê ghê. Dữ. Ghê nha. Rớt. Đứt cái sợi rễ canxi.